Ngày hôm sau, bãi đậu xe bệnh viện. Đây không phải là Dương Tử Tình, bạn học cấp 3 sao? Đuổi. Cứu tôi. Hôm nay cô chạy không thoát đâu. Tôi không quen anh ta. Em là vị hôn thê của tôi. Em không quen tôi sao? Hoa Khôi lạnh lùng năm nào vậy mà lại ở cùng với loại người này? Anh ăn nói bậy bạ. Trong tay tôi có giấy chứng nhận kết hôn do ba em ký. Danh chính ngôn thuận. Cho dù bỏ mạng, tôi cũng không đi với anh. Đợi gạo nấu thành cơm rồi đi lấy giấy kết hôn. Đến lúc đó em muốn bỏ mạng, tôi không cản. Nhóc con, nghe qua phía Tây Giang Thành có đệ nhất Bạch Long chưa? Không muốn bỏ mạng thì cút. Tôi ngược lại muốn xem thử anh làm tôi bỏ mạng như thế nào. Phế tay chân cậu ta cho tôi, ném xuống sông cho cá ăn. Đứng sau lưng tôi. Nhóc con, cũng ngông đấy. Giỏi quá đi. Một đám phế vật. Đứng lên. Lên. Lên đi. Phía Tây Giang Thành đệ nhất Bạch Long. Không phải anh nói muốn lấy mạng tôi sao? Tôi sai rồi. Cút. Không sao rồi, anh giỏi quá đi. Có thể làm vệ sĩ của tôi không? Tôi có thể cho anh tiền mỗi tháng 100 vạn, thế nào? Tuy rằng làm vệ sĩ có hơi mất mặt, đặc biệt là làm vệ sĩ cho bạn học cấp 3, nhưng vì mẹ, chỉ có thể như vậy thôi. Được, vậy đi dạo với tôi nhé. Được. Cho nên cô để tôi làm vệ sĩ cho cô chính là vì Tiểu Bạch Long sao? Anh đừng hiểu lầm, là do trưởng bối của chúng tôi đã định thân từ trước. Sau này khi ba tôi rửa tay gác kiếm, hai nhà chúng tôi từ đó không còn qua lại nữa. Năm ngoái, anh ta mang theo giấy tờ đến nhà cầu hôn, sau khi bị tôi từ chối, luôn ôm hận trong lòng, gây rắc rối cho tôi. Anh ta chẳng qua chỉ là tham lam gia sản nhà tôi mà thôi. Đã là thời đại nào rồi, sao còn có chuyện này nữa vậy? Hôm nay may mắn gặp được anh. Tiểu mỹ nữ, trông khá xinh đẹp đấy. Cút đi. Sau này tôi sẽ bảo vệ cô. Có thể gặp lại anh. Thật tốt. Tiểu thư, cô không sao chứ? Không sao. Đưa tiền cho anh ấy đi, anh sẽ luôn bảo vệ tôi chứ. Sau này tôi sẽ bảo vệ cô. Anh lại đến đây làm gì? Vợ, đương nhiên là tôi đến đón em về nhà rồi. Ở đây không hoan nghênh anh. Cút. Lần trước không biết rõ lai lịch của cậu, bị cậu hù dọa rồi. Lần này tôi đã điều tra rõ rồi. Cậu chỉ là một tên cặn bã trêu ghẹo sư muội thôi. Nói bậy bạ gì đó. Tức giận rồi. Loại cặn bã này mà em cũng có thể giữ bên cạnh, không sợ anh ta có ý đồ bất chính sao? Đừng nghe anh ta nói bậy. Tôi nói bậy. Vậy những người trên mạng đó đều đang lan truyền chuyện của cậu đấy. Tôi thấy cậu chính là cố ý tiếp cận vợ tôi. Xem ra lần trước dạy dỗ anh vẫn chưa đủ nhỉ. Cậu tưởng cậu đánh giỏi lắm chắc. Vậy cậu đánh với ông ta đi. Cậu làm sao, tôi làm sao còn có thể đứng lên được đúng không? Bởi vì thiên đạo có luân hồi. Tà ma vĩnh viễn không thể thắng chính nghĩa. Nếu trời không diệt tôi nhất định phải đoạt lại tất cả những gì thuộc về tôi. Giả thân giả quỷ, nếu như cậu chưa bị phế, vậy thì tôi sẽ phế cậu thêm một lần nữa. Không hổ là sư phụ của quán quân toàn quốc, quả nhiên ra tay phi phàm. Hà sư phụ anh hùng tái thế, thanh lý môn hộ, vì dân trừ hại. Không thể nào, cho dù cậu có thể đứng lên được cũng không thể khôi phục lại. Thực lực mạnh như vậy, không có gì là không thể. Vừa rồi là tôi nhường ông 3 chiêu, trả lại ân dạy dỗ của ông. Tiếp theo đây chính là ông nợ tôi. Đây là chiêu thức gì của cậu? Cổ võ hàng thác, cổ võ hàng long, La Hán phiên thiên ấn.
Trần Thiên, vừa rồi anh ta nói có ý gì vậy? Bọn họ hãm hại tôi. Cô tin tôi không? Nếu như cô không tin tôi, tiền tôi sẽ trả lại đầy đủ cho cô. Tôi tin anh. Từ hồi trung học, sau khi anh cứu tôi đã biết anh nhất định là một người tràn đầy chính nghĩa. Nhưng mà rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Quá đáng lắm rồi. Bọn họ cướp mất chức vô địch của anh, lại còn vu oan cho anh. Bọn họ trước giờ vẫn luôn coi tôi là một quân cờ. Cũng tại tôi ngốc, vậy mà lại tin bọn họ. Vậy anh định làm gì? Chẳng lẽ muốn lấy mạng anh ta sao? Không, tôi muốn đánh bại cậu ta trên đại hội toàn quốc. Tôi muốn đoạt lại tất cả những gì thuộc về tôi, để Triệu Kiếm Phong lộ nguyên hình. Vậy anh vẫn còn thích sư muội của anh chứ? Sao tôi có thể còn thích cô ta được nữa? Cô ta làm tôi tổn thương sâu sắc như vậy. Tôi ủng hộ anh. Nghỉ ngơi cho khỏe vào. Mẹ, Tiểu Thiên về rồi. May mà cháu đã mượn tiền của chúng ta, nếu không thì mẹ cháu thật sự nguy hiểm đến tính mạng. Tiền phẫu thuật cũng không phải là một con số nhỏ. Được thôi, cháu đừng tạo áp lực cho mình quá. Đợi có tiền rồi trả lại cho cậu cũng được. Tiền phẫu thuật gì chứ? Tiền phẫu thuật là do tôi trả, liên quan gì đến các người? Cháu lấy tiền đâu ra vậy? Cái thằng bé này mượn xong tiền còn muốn quỵt nợ sao? Tôi, Tiểu Thiên, mẹ biết con khó khăn, con đừng lo lắng. Đợi mẹ khỏe lại, mẹ sẽ đem tiền trả lại cho cậu cả của con. Mẹ, tiền phẫu thuật thật sự không phải do họ cho. Trần Thiên, mẹ cháu vừa mới phẫu thuật xong, tim không chịu được kích thích đâu. Cái thằng bé này sao lại không hiểu chuyện như vậy chứ? Cái nhà này thật là vô liêm sỉ. Mẹ cháu đó vừa mới phẫu thuật xong, chỗ cần dùng tiền cũng nhiều. Hai người đó cũng không dễ dàng gì. Hay là đem căn nhà của hai người đó thế chấp cho chúng tôi đi. Mợ đó cho cháu thêm 20 vạn nữa. Nhà của tôi trị giá 80 vạn đó. Các người muốn lấy đi với 20 vạn thôi sao? Các người có muốn đi cướp không vậy? Chẳng phải còn 30 vạn tiền phẫu thuật nữa sao? Sao? Thật sự muốn quỵt nợ? Nếu cậu biết cháu là một kẻ vô lương tâm như vậy, lúc đầu cậu không nên cho cháu mượn tiền. Tôi nói lại với các người một lần nữa, tiền phẫu thuật của mẹ tôi là do tôi đưa. Tiểu Thiên, sao lại nói chuyện với cậu cả như vậy hả? Họ sao có thể lừa chúng ta để lấy nhà được? Gì? Cháu là bạn học cấp 3 của Trần Thiên. Nghe nói gì bị bệnh, đến thăm gì? Ông xem những đồ bổ này, đông trùng hạ thảo yến sao, còn có hải sâm tự nhiên. Những thứ này không hề rẻ đâu. Mấy thứ này có khi đều là đồ giả ấy chứ. Mẹ, cô ấy là bà chủ của con. Tiền phẫu thuật của mẹ chính là tiền lương cô ấy trả trước cho con đấy. Thật sao? Gì? Trần Thiên bây giờ đúng là đang ở công ty của cháu, học võ thuật vớ vẩn. Có công ty nào nhận đã là may rồi. Còn có thể kiếm được 30 vạn tệ. Cháu coi tôi là con nít 3 tuổi chắc. Tiền lương của tôi đúng là không phải một tháng 30 vạn, mà là một tháng 100 vạn. 100 vạn. Cháu đúng là giỏi khoác lác. Nếu cháu đã giàu có như vậy, có bản lĩnh như vậy, lúc trước sao còn vay tiền của cậu? Nếu tôi biết các người nói chuyện khó nghe như vậy, đánh bỏ mạng tôi cũng sẽ không hỏi vay tiền các người đâu. Còn nữa, lúc ông ngoại tôi bệnh nằm viện đều là mẹ tôi chăm sóc. Tiền thuốc men cũng là nhà tôi bỏ ra. Các người bỏ ra một xu nào chưa? Bây giờ còn đến đây cướp tiền. Nói tôi không có tiền hả? Ông đây có đầy tiền. Nhiều tiền như vậy cháu kiếm đâu ra đấy? Cháu suốt ngày không làm việc đàng hoàng, sao có thể kiếm được nhiều tiền như vậy? Số tiền này đều là tiền lương của anh ấy. Cô mở công ty gì mà trả lương cho nó cao như vậy? Đừng tưởng tôi không nhìn ra, cô là diễn viên nó thuê đến. Công ty của tôi tên là Tập đoàn Giang Tình. Tôi là chủ tịch Tập đoàn Giang Tình. Tập đoàn Giang Tình, người giàu nhất Giang Thành. Đó chẳng phải là công ty của bạn trai Mộng Viên sao? Vừa nãy các người nói Trần Thiên nợ các người 30 vạn. Có giấy vay nợ không? Đều là người thân cả, cần gì giấy vay nợ chứ? Vậy có hóa đơn thanh toán không? Hoặc là lịch sử chuyển khoản không? Chuyện nhà chúng tôi cần gì cô quản? Trần Thiên là nhân viên của tôi. Nhân viên của tôi bị tống tiền, đương nhiên có liên quan đến tôi. Tống tiền gì chứ? Cô ăn nói lung tung gì vậy? Có phải tống tiền hay không? Cảnh sát sẽ điều tra rõ. Còn không đi, muốn tôi báo cảnh sát? Cảm ơn cô. Loại người này tôi gặp nhiều rồi, chỉ là lũ hề nhảy nhót thôi. Tôi đến công ty xử lý chút việc, chiều anh cứ đến là được. Được. Anh Long, Dương Tử Tình đã đến công ty rồi. Trần Thiên không đi cùng. Đến văn phòng tôi một lát. Anh vào bằng cách nào vậy? Tôi là vị hôn phu của em. Cái tập đoàn Giang Tình này sớm muộn gì cũng là của tôi. Tôi đến, ai dám cản tôi?
đi ra ngoài, nếu không tôi gọi bảo vệ đấy. Tôi nói rồi, sớm muộn gì em cũng là người phụ nữ của tôi. Mặc dù tôi rất ghét dùng vũ lực, nhưng là do em ép tôi. Buông ra. Đồ đàn bà thối tha, ông đây hôm nay sẽ làm thịt cô. Alo, sao vậy? Xúc sinh, buông tôi ra. Em thật thơm. Cứu mạng. Tiểu Bạch Long, anh mà dám động vào Dương Tử Tình, tôi phế anh. Đồ khốn kiếp, dám cắn tôi. Cút ngay. Cho dù tôi bỏ mạng, cũng sẽ không để anh được như ý đâu. Muốn bỏ mạng? Đâu có dễ dàng như vậy. Xin lỗi, tôi đến muộn rồi. Cứu mạng, lấy mạng người rồi. Mọi người đến xem cậu ta đi. Đôi nam nữ này ở trong văn phòng làm chuyện mờ ám, bị tôi bắt gặp. Cái tên Trần Thiên đó còn nói muốn lấy mạng tôi diệt khẩu. Anh đừng ngậm máu phun người. Mọi người đến xem này. Cái tên Trần Thiên này lại còn nói muốn lấy mạng tôi. Anh đừng ngậm máu phun người. Rõ ràng là anh xông vào văn phòng tôi, có ý đồ bất chính với tôi. Ngậm máu phun người. Em lại bênh vực cho cái loại bại hoại này. Mọi người có thể lên mạng tra xem. Cái loại bại hoại này tên là Trần Thiên. Vì trêu ghẹo sư muội mà bị trục xuất khỏi sư môn. Đúng là một tên cặn bã. Mọi người đừng tin lời anh ta. Trần Thiên bị oan đó. Tôi đổ oan cho cậu ta. Tin tức trên mạng có thể oan cho cậu ta sao? Hơn nữa, tôi là vị hôn phu của Dương Tử Tình. Trên giấy hôn thú này có chữ ký của chủ tịch các người đó. Chữ ký tay. Giữa thanh thiên bạch nhật, đôi nam nữ các người ở trong văn phòng làm chuyện mờ ám. Thật là vô liêm sỉ. Không phải như anh nói đâu. Trần Thiên, không phải cậu muốn lấy mạng tôi sao? Đến đây lấy mạng tôi đi. Đồ khốn kiếp, cậu sớm muộn gì cũng sẽ phải chịu báo ứng. Tử Tình, tôi biết em bị hắn ta lừa rồi. Yên tâm, tôi sẽ không trách em. Cút cho tôi. Tôi sẽ không từ bỏ em đâu. Sớm muộn gì cũng có một ngày tôi sẽ cho em biết ai mới là người yêu em nhất. Người đó thật đáng thương. Chủ tịch Dương sao lại để ý đến loại cặn bã này chứ? Hóa ra vẻ lạnh lùng của Chủ tịch Dương đều là giả tạo. Vậy mà lại ở trong văn phòng. Đến tìm tôi. Chỗ này là nơi cậu muốn đến là đến được sao? Chẳng phải tôi vào được rồi sao? Vậy thì tôi sẽ khiến cậu phải trả giá. Được thôi, tôi sẽ chơi với anh. Rốt cuộc cậu có ý gì? Tôi không vui thôi. Cậu không vui. Cậu không vui thì đập phá hội quán của tôi, còn đánh bị thương người của tôi. Cậu muốn làm gì? Cậu đừng quá đáng. Nói, anh đã trà trộn vào công ty của Dương Tử Tình bằng cách nào? Nói chuyện cho đàng hoàng. Là Tề Trung Hằng dẫn tôi đi. Quả nhiên là Tề Trung Hằng. Rốt cuộc cậu muốn làm gì? Không làm gì cả. Để phòng ngừa anh tiếp tục quấy rầy Dương Tử Tình, tôi sẽ phế bỏ khả năng đàn ông của anh. Trần Thiên, cậu đừng làm bậy. Đừng tưởng tôi không dám động vào anh. Trong mắt tôi, anh chỉ là một con kiến thôi. Dương Tử Tình cũng không gọi cho mình một cuộc điện thoại. Chẳng lẽ trong lòng anh ấy hoàn toàn không có mình sao? Hay là mình gọi cho anh ấy một cuộc? Không biết anh ấy đang làm gì. Dựa vào cái gì mà mình phải gọi cho anh ấy? Đâu phải lỗi của mình. Tiểu thư,
Vừa có người đưa đến một thiệp mời. Tập đoàn Triệu Thị, tiệc đính hôn của Triệu Kiếm Phong và Hà Tiểu Mỹ. Không sai, Triệu Kiếm Phong và Hà Tiểu Mỹ tối mai sẽ tổ chức tiệc đính hôn ở khách sạn Giang Thành. Đến lúc đó sẽ mời toàn bộ danh lưu trong thành phố. Quả không hổ là tập đoàn Triệu Thị, một buổi tiệc đính hôn gây xôn xao cả thành phố. Tiểu thư, chúng ta đi không? Đi, vừa hay, xem thử là loại phụ nữ gì khiến Trần Thiên và Triệu Kiếm Phong tranh giành. Người đã hơn 20 tuổi rồi, đến một chiếc xe cũng không có. Mau lên xe đi. Một lát nữa, Trung Hằng còn có việc. Là bà cứ nhất định phải đón chúng tôi về nhà. Chúng tôi có thể đi taxi, tôi thương mẹ cậu thôi. Đừng có mà không biết điều. Con bớt nói vài câu đi. Mợ con cũng có lòng tốt. Lát nữa đưa hai người về xong, Trung Hằng và Mộng Viên phải đi mua quần áo. Tối nay bọn họ đến khách sạn Giang Thành tham gia một buổi tiệc rất quan trọng. Tìm được một chàng rể tốt, còn tốt hơn nhiều so với một thằng con vô dụng. Trung Hằng nhà cô có bản lĩnh, đó là đương nhiên rồi. Cô có biết họ đi dự tiệc gì không? Tiệc đính hôn của Triệu công tử tập đoàn Triệu Thị. Khách mời đều là những nhân vật có máu mặt ở Giang Thành. Triệu công tử cũng là người luyện võ, nhưng người ta là nhà vô địch toàn quốc. Không giống như một số người, chẳng là cái thá gì, nó có thể bình an vô sự. Tôi đã mãn nguyện lắm rồi. Cô còn mong nó có thành tích gì? Bản lĩnh đâu ra chứ? Khách sạn Giang Thành. Chia tay với Trần Thiên rồi. Gặp vị hôn phu mà thái độ như vậy. Rốt cuộc tôi kém Trần Thiên ở điểm nào? Anh căn bản không xứng so sánh với Trần Thiên. Loại cặn bã như anh, cho dù không có Trần Thiên, tôi cũng sẽ không thèm nhìn anh một cái. Thật hối hận khi lần trước không làm gì được em. Nhưng sớm muộn gì em cũng là người của tôi. Đồ cặn bã. Cô ta chính là Dương Tử Tình, chủ tịch tập đoàn Giang Tình. Không sai, không tệ. Sau khi tiệc kết thúc, tìm cách đưa cô ta đến phòng của tôi. Cái này, sao vậy? Không tình nguyện sao? Sao có thể chứ? Triệu công tử có thể để ý đến cô ta là phúc phận của cô ta. Vừa rồi anh nói những lời đó là có ý gì? Cô đang nghi ngờ tôi sao? Anh làm tốt thân phận thiếu phu nhân Triệu gia. Chuyện không nên quản thì đừng quản. Nhớ kỹ đấy, thiếu phu nhân có thể là bất kỳ ai, nhưng thiếu gia chỉ có thể là tôi. Chỉ cần là thứ Trần Thiên thích, tôi đều sẽ cướp lấy. Anh Long, đây là vị hôn thê của tôi, Lý Mộng Viên. Mộng Viên, đây là anh Long mà anh đã nhắc với em đấy. Anh Long, xin chào. Cảm ơn anh Long đã giúp đỡ Trung Hằng. Cậu đi theo tôi một lát. Anh Long, làm sao vậy? Có một việc cần cậu làm. Anh Long cứ việc phân phó. Lát nữa khi yến tiệc sắp tàn, tìm cách đem cái này cho Dương Tử Tình uống. Anh Long, cái này không hay lắm đâu. Không có gì là không hay cả. Triệu công tử để ý Dương Tử Tình rồi. Đây là làm việc cho Triệu công tử đó. Làm tốt, cậu có thể phất lên đấy. Triệu công tử, hôm nay là tiệc đính hôn của anh ta đấy. Hơn nữa, Chủ tịch Dương không phải là vị hôn thê của anh sao? Vị hôn thê tính là cái gì? Triệu công tử, thiếu gia của tập đoàn Triệu Thị. Cho dù anh ta có để ý đến mẹ tôi cũng phải cho. Đừng nói nhảm nữa. Làm tốt việc đi. Tôi sẽ nói tốt cho cậu trước mặt Triệu công tử. Được. Mấy người có tiền này đúng là biết chơi thật. Đến cả cái này cũng có thể bỏ ra. Anh đi đâu mà lén lút vậy? Mộng Viên, anh sắp phất lên rồi. Các vị, Triệu Kiếm Phong, Lôi đài sinh tử, vừa phân cao thấp, cũng định sống hoặc bỏ mạng. Đây không phải là Trần Thiên sao? Anh ta muốn làm gì? Dám đến gây rối ở tiệc đính hôn của Triệu công tử. Anh ta không phải là điên rồi chứ? Anh ta quả nhiên vẫn đến.
Trần Thiên, hôm nay là tiệc đính hôn của tôi. Chẳng lẽ anh không thể nể tình đồng môn? Đừng dây dưa với tôi nữa được không? Tôi không phải vì cô mà đến. Trước kia ở câu lạc bộ, anh cứ luôn quấn lấy tôi. Hôm nay tôi cuối cùng cũng gả cho sư đệ. Chẳng lẽ anh còn chưa hiểu sao? Tôi chưa bao giờ thích anh cả. Sư đệ không chấp nhận chuyện cũ, không phải vì anh ấy sợ anh, mà là anh ấy coi trọng tình nghĩa đồng môn. Anh ghen tị với thân thế của anh ấy, ghen tị với thiên phú của anh ấy. Nhưng tất cả những hậu quả này chẳng phải đều do anh gây ra sao? Nói bậy bạ. Đại sư huynh, anh hãy buông tha cho tôi đi. Người tôi yêu chỉ có sư đệ thôi. Hà Tiểu Mỹ, cô hãm hại tôi. Anh đến đại náo tiệc đính hôn của tôi, còn nói tôi hãm hại anh. Cái người này thật là không biết xấu hổ. Đúng vậy, người ta không thích cậu, mà cậu còn cố tình gây sự. Tiệc đính hôn mà đi tặng vòng hoa, đúng là chán sống. Chuyện trước kia anh làm với Tiểu Mỹ, tôi có thể bỏ qua. Nhưng kể từ hôm nay, Tiểu Mỹ là vợ của tôi. Nếu anh còn dám dây dưa với cô ấy, đừng trách tôi không khách khí. Còn tưởng mình là đệ nhất võ đạo thật. Cái chức vô địch của cậu có được như thế nào, trong lòng cậu không rõ sao? Hôm nay tôi sẽ vạch trần bộ mặt giả tạo của cậu. Câm miệng. Tôi có thể phế anh một lần, cũng có thể phế anh lần thứ hai. Tôi không lấy mạng cậu là bởi vì tôi muốn trên giải vô địch võ đạo toàn quốc đánh bại cậu, xé toạc bộ mặt xấu xí của cậu. Sớm muộn gì tôi cũng sẽ đoạt lại tất cả những gì thuộc về tôi. Cậu căn bản không xứng. Anh ấy muốn đoạt lại tất cả, cũng bao gồm cả Hà Tiểu Mỹ sao? Anh không bị thương chứ? Cút đi. Trần Thiên, lại dám đánh Triệu công tử. Anh đang làm gì vậy? Nhỏ tiếng thôi, đi theo anh kính rượu Chủ tịch Dương. Triệu công tử để ý Chủ tịch Dương rồi. Chỉ cần anh có thể khiến Chủ tịch Dương uống ly rượu này, thì có thể được Triệu công tử thưởng thức. Nhưng mà ít nói vài câu đi, đi nhanh lên. Chủ tịch Dương, không ngờ lại có thể gặp cô ở đây. Anh nói cái gì vậy? Chủ tịch Dương là chủ tịch tập đoàn Giang Tình, thủ phú Giang Thành đó. Tiệc đính hôn của Triệu công tử nhất định phải mời cô ấy rồi. Phải. Cái vị Triệu công tử này cho dù chỉ mời một người, vậy thì chắc chắn là Chủ tịch Dương của chúng ta rồi. Tôi và bạn gái kính cô một ly. Sau này đó phải học hỏi Chủ tịch Dương nhiều hơn ở công ty. Cảm ơn Chủ tịch Dương. Xin hãy nhắc nhở Trung Hằng chúng tôi nhiều hơn. Nếu cậu ta làm được chút thành tích gì, công ty tự nhiên sẽ đề bạt. Đừng có làm mấy cái trò mèo này. Chủ tịch Dương nói phải. Sau này chúng tôi sẽ tiếp tục cố gắng. Các người cứ tiếp tục ở lại đây đi, tôi còn có việc, xin phép đi trước. Tiểu thư, cô làm sao vậy? Không sao. Có lẽ là uống hơi nhiều. Vị hôn thê của tôi uống hơi nhiều rồi. Tôi đưa cô ấy về nhà. Các người là ai? Buông tiểu thư ra. Kiếm được có mấy đồng tiền, liều cái mạng làm gì chứ? Đi. Trần Thiên, tiểu thư bị Tiểu Bạch Lăng bắt đi rồi. Ở đâu? Ngay trước cửa khách sạn Giang Thành. Anh còn dám quay lại? Anh giả bộ cái gì? Cũng không nhìn lại xem mình là cái dạng gì, còn dám tranh giành phụ nữ với Triệu công tử. Nếu tôi là Hà Tiểu Mỹ, cũng sẽ không thèm nhìn anh lấy một cái. Cút đi, anh còn dám mắng tôi. Cái loại đàn ông như anh, trách không được, ngay cả Dương Tử Tình cũng lên giường Triệu Kiếm Phong rồi. Đáng đời anh. Cô nói cái gì? Cô nói lại lần nữa xem. Tôi không nói gì cả. Anh buông tôi ra. Anh làm tôi đau rồi. Dương Tử Tình ở đâu? Nói. Dương Tử Tình bị hạ thuốc rồi, bây giờ chắc đang ở trên giường của Triệu Kiếm Phong. Tôi cũng không biết anh ấy ở đâu. Trần Thiên, cậu đến làm gì? Lấy mạng tôi đi. Anh sẽ không bao giờ lấy lại được những thứ thuộc về anh nữa đâu.
Tôi sẽ mãi mãi là đệ nhất võ đạo. Tôi đã nói rồi, tôi sẽ đánh bại cậu trên lôi đài. Tôi sẽ khiến cậu thân bại danh liệt. Tôi sẽ đứng trên đỉnh núi đợi anh. Nhưng có lẽ anh ngay cả tư cách leo núi cũng không có. Sao anh ta tìm được tới đây? Anh có biết không, anh là người hùng trong lòng tôi. Tôi tin anh như vậy mà anh lại lừa tôi. Tôi hận anh. Xin lỗi. Làm sao Lý Mộng Viên biết được chuyện Dương Tử Tình bị hạ thuốc? Cô tỉnh rồi. Sao anh lại ở nhà tôi? Có chỗ nào không thoải mái không? Ra ngoài. Sao anh còn chưa đi? Hôm qua cô bị Tiểu Bạch Long bắt cóc. Là Trần Thiên đã cứu cô về. Bị bắt cóc? Sao tôi không có ấn tượng gì vậy? Tiểu thư, hôm qua cô uống nhiều quá, lúc bị bắt cóc đã bất tỉnh nhân sự rồi. May mà Trần Thiên đến kịp thời, nếu không thì hậu quả khó lường. Hôm qua tôi chỉ uống có 1 ly rượu, sao có thể sai được? Trong rượu của cô bị bỏ thuốc. Cô còn nhớ ly rượu cuối cùng là ai đưa cho cô không? Tề Trung Hằng. Vậy thì không sai được rồi. Nếu không thì Lý Mộng Viên cũng sẽ không biết chuyện cô bị bỏ thuốc vào rượu. Nhưng Tề Trung Hằng, tại sao lại hãm hại tôi? Lần trước Tiểu Bạch Long đến văn phòng cô, cũng là cậu ta dẫn vào. Bọn họ là một bọn. Tiểu thư, loại người này chúng ta không thể giữ lại. Đi. Đến công ty. Ai cho phép anh vào đây? Ra ngoài. Nói, hôm qua có phải cậu đã bỏ thuốc vào rượu của Dương Tử Tình không? Tôi không biết anh đang nói gì. Đừng có giả ngơ với tôi. Cậu có biết bây giờ chuyện này nghiêm trọng đến mức nào không? Đã bảo là tôi không biết. Anh là cái thá gì? Đến lượt anh chất vấn tôi sao? Đúng là chưa thấy quan tài chưa đổ lệ. Đi. Bảo vệ. Bảo vệ đuổi người này ra ngoài. Bảo vệ. Anh điên rồi. Thả tôi xuống. Sẽ bỏ mạng đấy. Chỉ cần tôi buông tay ra, cậu sẽ không có cơ hội nói nữa đâu. Tối hôm qua rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Khốn kiếp, cậu còn một cơ hội cuối cùng. Tôi nói là Triệu Kiếm Phong để ý tới Dương Tử Tình. Tiểu Bạch Long vì muốn lấy lòng Triệu Kiếm Phong nên bảo tôi hạ thuốc chủ tịch Dương. Tiểu Bạch Long còn nói tôi làm việc cho Triệu công tử sẽ có ngày phất lên. Ghi hình lại chưa? Bây giờ thì tin tôi chưa? Ai biết anh không phải là đại nghĩa diệt thân, hy sinh một Tề Trung Hằng để lấy lòng tôi. Tôi Trần Thiên xin thề với trời, chưa từng có ý đồ xấu xa nào với Hà Tiểu Mỹ. Bây giờ tôi cũng không có bất kỳ cảm xúc nào với cô ấy. Tất cả đều là do bọn họ vu khống tôi. Anh có thích Hà Tiểu Mỹ hay không? Giải thích với tôi làm gì? Vậy thì cô đừng giận chứ. Tôi sẽ dùng hành động của mình để chứng minh tôi trong sạch. Tôi phải đi ăn cơm đây. Vậy thì tự anh chứng minh sự trong sạch của mình đi. Chủ tịch Dương, tôi đến để xin lỗi cô về chuyện tối hôm qua. Thật ra tối hôm qua là Tiểu Bạch Long tự ý quyết định đưa cô đến phòng của tôi. Ban đầu tôi định đợi cô tỉnh giấc rồi đưa cô về nhà, nhưng mà Trần Thiên đó đột nhiên xông vào đánh tôi. Chuyện này hoàn toàn là hiểu lầm. Nói xong rồi, anh có thể đi rồi. Trần Thiên chắc chắn đã nói với cô không ít điều xấu về tôi phải không? Khiến Chủ tịch Dương hiểu lầm về tôi. Thật ra thì Trần Thiên đó tiếp cận cô chính là có ý đồ bất chính. Vậy thì không làm phiền Triệu tổng ngài phải bận tâm. Năng lực phân biệt đúng sai tôi vẫn có. Tôi chỉ là lo lắng Chủ tịch Dương bị lừa. Thật ra từ khi nhìn thấy cô lần đầu tiên, tôi đã rất thích cô rồi. Người có thể xứng với Chủ tịch Dương chỉ có tập đoàn Triệu Thị của chúng tôi, với thân phận thiếu gia. Nếu như Chủ tịch Dương đồng ý ở bên cạnh tôi, tập đoàn Triệu Thị của chúng tôi có thể trở thành trợ lực của tập đoàn Giang Tình. Từ nay về sau sẽ không còn ai dám đối với cô có ý đồ bất chính nữa. Xin lỗi, tôi không có hứng thú. Trên đời này vẫn chưa có người phụ nữ nào mà Triệu Kiếm Phong tôi không có được.
Là anh. Sao anh lại đến nữa rồi? Mau gọi người đến. Anh em đâu? Không muốn ăn đòn thì cút xéo. Cút. Ai to gan như vậy? Sao lại có thể? Trần Thiên, cậu lại đến làm gì? Tôi đã cho anh cơ hội rồi. Xem ra anh đúng là không nhớ lâu. Cậu đừng chọc tôi đấy. Tôi có làm gì đâu. Tề Trung Hằng đã nhận tội. Chứng cứ xác thực. Chẳng lẽ không phải anh chỉ thị hắn làm vậy sao? Cậu đừng ngậm máu phun người. Cậu đưa ra bằng chứng đi. Anh là người trong giới giang hồ. Cậu muốn làm gì? Vậy thì tôi chỉ có thể dùng cách của giang hồ để trị anh. Đừng. Cậu đừng lấy mạng tôi. Tôi cho cậu tất cả tiền của tôi. Tôi cho cậu tất cả sản nghiệp của tôi. Đã muộn rồi. Tôi đã cho anh cơ hội rồi. Có một số việc cậu không thể làm, nhưng tôi có thể. Tôi nguyện làm một con chó của cậu. Một con chó trung thành. Sau này anh chính là trùm của Giang Thành. Chào chủ nhân. Dương Tử Tinh, hôm nay tôi đến là thành tâm xin lỗi em. Những phiền phức trước đây gây ra cho em đều là lỗi của tôi. Xin em tha thứ cho tôi. Giấy hôn thú trả lại cho em rồi. Sau này tôi sẽ không làm phiền em nữa. Xin em tha thứ cho tôi. Anh uống nhầm thuốc sao? Anh ta không uống nhầm thuốc. Anh ta thật lòng hối lỗi với cô. Sau này cũng tuyệt đối sẽ không quấy rầy cô nữa. Vậy cô tha thứ cho anh ta đi. Được thôi. Chỉ cần sau này anh không quấy rầy tôi nữa, tôi có thể tha thứ cho anh. Cút đi. Vâng. Anh đã làm gì anh ta? Anh ta là người trong giới giang hồ. Đương nhiên thu phục anh ta. Cứ dùng cách của giới giang hồ mà giải quyết. Đánh cho phục là được. Cảm ơn anh. Tôi là vệ sĩ của cô. Nhận tiền làm việc. Không cần cảm ơn. Chỉ vì tiền thôi sao? Còn có nguyên nhân khác nữa. Là gì vậy? Cô đoán xem. Tôi đoán cái đầu anh. Đúng là đồ đàn ông gia trưởng. Thật hết thuốc chữa. Sao lại mắng tôi? Tử Tình, tôi quyết định từ hôm nay bắt đầu theo đuổi em. Đừng gọi tôi như vậy. Tôi và Triệu Tổng chưa thân đến thế. Tiếp xúc nhiều rồi sẽ thân thôi mà. Buổi trưa có rảnh không? Cùng nhau ăn bữa cơm nhé. Cô ấy buổi trưa có hẹn rồi. Không có thời gian. Sao anh lại ở cùng Tử Tình? Tôi ở cùng ai? Không liên quan đến cậu đúng không? Vì tôi thích cô ấy. Anh lại muốn tranh giành với tôi sao? Đến bây giờ anh vẫn không xác định rõ thân phận của mình. Anh nghĩ anh xứng sao? Tôi lười phải nói nhảm với cậu. Sau này tránh xa cô ấy ra. Tôi không phải đang thương lượng với cậu. Tôi đang cảnh cáo cậu đấy. Tôi thật lòng thích Tử Tình. Nếu anh có thể buông tay, tôi có thể trả Tiểu Mỹ lại cho anh. Anh chỉ xứng chơi những thứ đàn bà tôi bỏ lại. Cô dám đánh tôi? Cô không sợ tập đoàn Triệu Thị trả thù cô sao? Anh chỉ là một tên công tử bột. Đây là Giang Thành. Tập đoàn Giang Tình không sợ Triệu Thị. Người tôi thích là Trần Thiên. Sau này đừng đến làm phiền tôi nữa. Anh làm tôi thấy ghê tởm. Triệu công tử, tôi là vị hôn thê của Tề Trung Hằng. Tề Trung Hằng bị bắt rồi. Chúng tôi thật sự không còn cách nào khác. Muốn nhờ anh giúp đỡ anh ấy. Tề Trung Hằng là ai? Triệu công tử, anh đúng là người hay quên. Trong tiệc đính hôn của anh, chính là Tiểu Bạch Long bảo Tề Trung Hằng bỏ thuốc Dương Tử Tình. Vậy cô đi tìm Tiểu Bạch Long đi. Tìm tôi làm gì? Đâu phải tôi bảo anh ta làm chuyện này. Triệu công tử, người thật không nói lời giả. Tề Trung Hằng là làm việc cho anh. Nếu anh không quản anh ta, khó tránh khỏi anh ta ở trong đó khai hết mọi chuyện ra. Cô đang uy hiếp tôi sao? Tôi không dám uy hiếp anh. Tôi chỉ muốn cứu vị hôn phu của mình. Tôi không quen biết cái gì mà Tề Trung Hằng. Tìm người khác đi. Chuyện này tôi không giúp được các người. Không phải con nói là anh ta có thể giúp chúng ta sao? Thả ở chỗ Trần Thiên còn hơn. Mẹ làm âm ý với nó thêm một trận nữa, biết đâu nó lại đồng ý. Chờ đã. Các người quen Trần Thiên? Đương nhiên là quen rồi. Cậu cũng quen sao? Tôi là mợ cả của Trần Thiên. Cô ấy là em họ của Trần Thiên. Vậy thì tốt quá. Vậy thì các người đừng đi nữa. Mẹ, sao vội vàng gọi chúng con về thế? Có chuyện gì xảy ra sao? Tiểu Thiên, mợ cả và mộng viên của con bị bắt cóc rồi. Cậu cả, cậu đừng lo lắng. Nói chậm thôi. Sáng nay cậu nhận được một tin nhắn. Nói bảo cháu tối nay đưa Dương Tử Tình đến tập đoàn Triệu Thị. Nếu không thì đến nhặt xác đi. Đúng rồi, cháu xem này. Đây còn có cả ảnh nữa này.
Cậu chỉ có một đứa con gái này thôi. Mợ cả của cháu mới được hưởng chúc phúc. Cháu nói xem, nếu có chuyện gì bất trắc, cậu sống sao đây? Vậy cũng không thể để con và Dương Tử Tình đi được. Dựa vào đâu mà cô ấy phải mạo hiểm? Tiểu Thiên, trước đây đều là lỗi của cậu cả. Cháu tha thứ cho cậu cả đi mà. Cháu đi cứu cô ấy đi mà. Cậu xin cháu đấy, Tiểu Thiên. Cậu xin cháu đấy, Tiểu Thiên. Em mau đứng dậy đi. Em làm vậy cũng không giải quyết được vấn đề gì đâu. Chị, nếu Trần Thiên có thể đi cứu họ, chị bảo em làm gì em cũng làm hết. Cháu không cứu được. Mộng Viên, vợ. Nếu mọi người có bất trắc gì thì anh biết sống sao đây? Trời ơi, tôi có thể đi cùng anh. Không được. Triệu Kiếm Phong đã điên cuồng rồi. Nếu cô đi thì chắc chắn em tin anh sẽ không để em xảy ra chuyện gì đâu. Họ dù sao cũng là người thân của anh phải đi chứ. Không được. Tôi có thể đi. Em không được đi theo. Cô ấy đồng ý rồi sao cháu lại không cho? Cháu muốn hại mợ cả của cháu với Mộng Viên sao? Tính mạng của họ có liên quan gì đến tôi? Lúc trước nhà các người đối xử với tôi thế nào? Dựa vào đâu mà các người gặp nguy hiểm lại muốn tôi và Dương Tử Tình đi cứu? Các người có nghĩ đến sự an nguy của chúng tôi không? Tiểu Thiên, cậu cả quỳ xuống xin cháu. Chỉ cần cháu chịu đi cứu họ, cháu bảo cậu làm gì cậu cũng làm hết. Tiểu Thiên, cậu xin cháu đấy. Hay là để tôi đi cùng anh đi. Triệu Kiếm Phong không thấy tôi thì sẽ không thả người đâu. Tử Tình, trước đây là dì trách nhầm cháu. Cháu là một đứa trẻ ngoan ngoãn và tốt bụng. Dì, trước đây Trần Thiên đã cứu cháu rất nhiều lần. Anh ấy có chuyện gì, cháu nhất định sẽ giúp. Cô thực sự đã suy nghĩ kỹ rồi chứ? Triệu Kiếm Phong đã bảo chúng ta đi, chắc chắn đã chuẩn bị sẵn sàng rồi. Nhất định sẽ nguy hiểm. Dù là hang hùm miệng sói, chỉ cần có anh ở đây, tôi đều không sợ. Lúc trước khi tôi vay tiền các người coi tôi như chó. Cả nhà hết lần này đến lần khác sỉ nhục tôi. Trần Thiên tôi đây đủ tốt với nhà các người rồi. Hy vọng sau khi chuyện này kết thúc, các người bớt gây rắc rối cho tôi. Trần Thiên, cháu yên tâm. Chỉ cần họ có thể trở về, cháu bảo cậu làm gì cũng được. Mẹ, đừng lo lắng. Tụi con sẽ về ngay thôi. Cũng dám đến thật sao? Tôi thích nhất cái kiểu liều mạng của anh đấy. Sao các người đến muộn vậy? Mau cứu chúng tôi ra ngoài. Chúng tôi bị cậu hại bỏ mạng rồi. Tôi không muốn ở đây một phút nào nữa. Triệu Kiếm Phong, cậu đúng là biến thái. Thả người. Chửi đi. Cứ chửi tiếp đi. Tôi thích nhất cái kiểu vô năng cuồng nộ này của các người. Tôi đến rồi đây. Cậu còn muốn thế nào nữa? Anh làm tôi rất khó chịu đấy. Tôi sướng rồi. Tôi mới thả người chứ. Không được đánh trả. Lên người bọn họ. Cố gắng một nén nhang. Tôi sẽ thả người. Quá vô sỉ. Tùy anh nói thế nào. Sao lại có chuyện không cho đánh trả? Anh quá bắt nạt người rồi. Ở chỗ tôi chính là quy tắc. Nếu anh dám đánh trả, tôi sẽ thiêu bỏ mạng bọn họ. Cậu mau đồng ý với bọn họ đi. Cậu ngàn vạn lần đừng đánh trả đấy. Trần Thiên, nếu anh dám đánh trả, tôi tuyệt đối sẽ không tha cho anh. Đến đây. Tôi có thể phế anh một lần, cũng có thể phế anh lần thứ hai. Anh vĩnh viễn cũng không đấu lại tôi. Không cần nương tay. Đánh bỏ mạng anh ta cho tôi. Trần Thiên, cố lên. Bọn họ là tôi đã bỏ ra 2.000 vạn mời đến cao thủ tông sư đấy. Không ai có thể chống lại được 4 người liên thủ đâu.
Cô cứ nhìn Trần Thiên bị đánh đến bỏ mạng thảm đi. Bị ủi vô sỉ. Anh căn bản không xứng với danh hiệu đệ nhất võ đạo. Đợi dọn dẹp xong Trần Thiên, tối nay sẽ tới lượt cô. Một nén nhang, thời gian không dễ để kiên trì đâu. Đừng mà. Trần Thiên. Đây chính là kết cục của việc đối đầu với tôi. Hương đã cháy hết rồi. Bây giờ có thể thả chúng tôi đi được chưa? Yên tâm, chúng tôi không nhìn thấy gì cả. Trần Thiên sống hay bỏ mạng cũng không liên quan đến chúng tôi. Thả chúng tôi đi. Trần Thiên và hai người bọn họ cùng nhau ném xuống tầng hầm đi. Đồ khốn nạn. Nói lời không giữ lời. Mẹ ơi, con không muốn bỏ mạng. Mẹ cũng không muốn bỏ mạng mà. Ai bảo các người là người thân của Trần Thiên chứ? Kiếp sau nhớ kỹ, đầu thai vào nhà tốt. The film was translated and narrated by M Media. Triệu Kiếm Phong, nghĩ kỹ xem nên bỏ mạng thế nào chưa? Xông lên lấy mạng anh ta cho tôi. Uổng công các người còn là tông sư võ đạo, danh chấn bốn phương, còn giúp làm điều ác, giúp hắn làm những chuyện tài trời như vậy. Người vì tiền mà bỏ mạng, chim vì ăn mà vong. Cậu ta cho nhiều tiền hơn. Muốn trách thì trách cậu. Đắc tội người không nên đắc tội. Vậy thì các ngươi cứ bỏ mạng đi. Là Hán Phiên Thiên Ấn. Cậu ta không phải là người. Chạy mau. Tôi không cần tiền nữa. Cậu tha cho tôi một mạng. Muộn rồi. Anh đừng lấy mạng tôi. Anh là anh họ của tôi mà. Trần Thiên, cậu bình tĩnh lại đi. Chúng tôi biết sai rồi. Biết sai rồi. Đừng lấy mạng tôi. Anh đi đâu vậy? Triệu Kiếm Phong chính là một tên điên. Cậu theo chúng tôi, đi thôi. Vì một người phụ nữ có đáng không? Anh vẫn là nên đi cùng chúng tôi đi. Sớm biết các người như vậy, tôi và Dương Tử Tình không nên đến. Cô ta chỉ là người ngoài. Chúng ta mới là một gia đình. Anh đi cứu cô ấy. Tôi và mẹ tôi bị bắt lại thì sao? Cút. Không được qua đây. Qua đây nữa tôi sẽ ném cô ta đi. Buông cô ấy ra. Tôi có thể không lấy mạng cậu. Lấy mạng tôi. Anh lấy được sao? Quỳ xuống cho tôi. Được. Tôi quỳ. Đau lòng sao? Đánh giỏi thì sao chứ? Trên thế giới này, có tiền là quan trọng nhất. Cả đời này của anh chỉ có thể quỳ gối, ngước nhìn tôi. Đừng để ý đến tôi. Đừng quỳ. Anh là anh hùng của tôi, không thể quỳ trước anh ta. Quỳ thì sao chứ? Cô mới là quan trọng nhất. Tôi sẽ không để anh được như ý đâu. Bỏ mạng đi. Xuống dưới là một đôi uyên ương khốn khổ đi.
Trần Thiên, sao anh ngốc như thế? Trần Thiên thế nào rồi? Bác sĩ nói không nguy hiểm đến tính mạng. Gì? Trần Thiên vì cứu cháu mới ngã xuống dưới. Đều tại cháu. Cháu cũng đừng tự trách quá. Cháu cũng là vì cứu cả nhà cậu của nó. Đừng buồn nữa. Tôi còn chưa bỏ mạng đâu. Trần Thiên, anh tỉnh rồi. Có chỗ nào đau không? Cái này đau. Tim. Sao tim lại đau chứ? Tôi đi gọi bác sĩ. Bây giờ không đau nữa rồi. Đã bị thương rồi mà còn không thật thà gì cả. Mẹ có thích đứa con dâu này không? Anh nói linh tinh gì đó. Tôi còn chưa đồng ý với anh mà. Huống chi anh còn chưa chính thức tỏ tình nữa. Chỉ cần các con bình an vô sự, The film was translated mẹ sẽ an tâm. and narrated by M Media. Tiểu Thiên, cháu không sao chứ? Chưa bỏ mạng được. Đây không phải là vẫn khỏe đấy sao? Cứ nhất quyết lôi kéo hai chúng tôi đến. Hai chúng tôi cũng cần phải nghỉ ngơi chứ. Nếu anh ta không sao, con và mẹ con sẽ về trước. Đứng lại. Trần Thiên và Dương Tổng vì cứu các người, suýt nữa thì xảy ra chuyện, đến một lời cảm ơn các người cũng không có, còn có chút lương tâm nào không? Chúng tôi bị bắt, chẳng phải vì bọn họ sao? Nếu không phải Dương Tử Tình bắt Tề Trung Hằng, Trần Thiên đắc tội Triệu Kiếm Phong, chúng tôi có bị bắt cóc không? Cảm ơn bọn họ. Tôi còn chưa tính tiền tổn thất tinh thần với cậu ta đâu. Hoặc là Dương Tử Tình rút đơn kiện Tề Trung Hằng, hoặc là anh ta phải bồi thường cho tôi và mẹ tôi 500 vạn tiền bồi thường. Nếu không chuyện này chưa xong đâu. Các người đúng là vong ân bội nghĩa, qua cầu rút ván. Ông đi qua đây cho tôi. Bây giờ còn 3 người ngoài rồi sao? Tiểu Thiên, cậu xin lỗi cháu. Cái nhà này, cháu nói xem, sao lại sinh ra 2 con người vong ân bội nghĩa thế này? Để cho họ đi. Tôi không muốn nhìn thấy cả nhà các người. Muốn đuổi chúng tôi đi. Hôm nay không đưa tiền thì chúng tôi không đi đâu. Phải đền bù cho chúng tôi. Muốn đền bù phải không? Hôm đó anh ta hạ thuốc tôi, cô biết chứ? Còn giúp Tề Trung Hằng cùng nhau khuyên tôi uống hết chỗ rượu đó. Nói như vậy thì cô là đồng phạm rồi. Tề Trung Hằng không ra được đâu, nhưng tôi có thể cho cô vào thay. Cô thấy thế nào? Nếu không phải Dương Tử Tình đi cứu các người chỉ có đường bỏ mạng thôi. Đừng quá đáng. Nếu không phải các người có thù với Triệu Kiếm Phong, chúng tôi có bị hại không? Đúng, vốn dĩ là lỗi của các người. Ý anh là gì? Tề Trung Hằng du học trở về, lại là quản lý cấp cao. Nếu như anh ta ở đây, chúng ta đã không bị hại rồi. Đúng, phải tống cậu vào tù thay. Thả Tề Trung Hằng ra. Du học quản lý cấp cao cái gì? Tề Trung Hằng chẳng qua chỉ là một người bình thường, tốt nghiệp đại học hệ cử nhân thôi. Cô nói dối. Đừng nghe bọn họ nói bậy. Bọn họ chỉ là ghen tị với Tề Trung Hằng thôi. Nếu các người không tin, tôi có thể gọi người của công ty điều lý lịch của Tề Trung Hằng đến đây. Tề Trung Hằng ở hội sở Tiểu Bạch Long, 1 năm đã tiêu hết cả 100 vạn. Chỉ riêng tiền nợ đã hơn 200 vạn rồi. Nếu các người kết hôn rồi, khoản nợ này các người trả giúp cậu ta sao? Tôi không tin Tề Trung Hằng sẽ lừa tôi. Ngày mai tôi sẽ đi hỏi anh ấy. Nếu Trần Thiên nói là thật, cô còn muốn cố chấp nữa sao? Không cần phải đi hỏi Tề Trung Hằng. Gọi điện cho Tiểu Bạch Long là biết ngay thôi. Alo, chủ nhân, nói với em họ tôi một tiếng, Tề Trung Hằng nợ chỗ cậu bao nhiêu tiền? Tề Trung Hằng thường xuyên đến chỗ tôi. Bồ bịch cũng có mấy người. Nợ tôi 230 vạn rồi. Tôi còn giữ giấy nợ đây. Hay là cô trả giúp Tề Trung Hằng đi. Tôi với anh ta không có quan hệ gì. Dựa vào cái gì mà phải trả giúp anh ta? Anh đi mà tìm anh ta đòi đi. Tôi còn tưởng mình vớ được con rể quý, kết quả lại gặp phải một tên khoác lác. Hai mẹ con tôi vì cứu cậu ta mà suýt chút nữa mất mạng. Cậu ta đúng là một kẻ đáng bỏ mạng. Các người phải cảm ơn Trần Thiên. Nếu không cả đời này của Mộng Viên sẽ tiêu tùng. Không cần cảm ơn tôi. Sau này bớt gây rắc rối cho tôi là được. Tôi cũng sẽ không truy cứu trách nhiệm của các người. Dù sao các người cũng là người thân của Trần Thiên. Nhưng xin các người sau này đừng gây phiền phức cho Trần Thiên nữa. Chủ tịch Dương cứ yên tâm, chúng tôi sẽ không gây phiền phức cho Trần Thiên nữa đâu. Cậu đi đây, cháu cứ dưỡng thương cho tốt nhé. Trần Thiên, bây giờ anh cảm thấy thế nào? Tôi khỏe. Cảm ơn cô. Anh không cần phải cảm ơn tôi. Tại sao? Biết rõ còn hỏi. Không thèm để ý đến anh nữa. Thật xinh đẹp. Không cần anh nói, tôi biết. Nhìn con thế này, đâu có giống bệnh nhân. Mẹ, bây giờ con không sao rồi. Chúng ta về nhà thôi. Trần Thiên,
Hay là anh và dì đến chỗ tôi ở đi. Ba mẹ tôi quanh năm ở nước ngoài, tôi ở nhà một mình. Trong nhà cũng vắng vẻ. Như vậy có phải không tiện lắm không? Dì, Trần Thiên bây giờ bị thương, cần người chăm sóc. Sức khỏe của dì cũng không tốt, đến chỗ cháu tiện hơn. Vậy được, nghe theo cháu. Đến lúc đó, đừng có chê dì phiền là được. Sao lại thế được? Cháu vui còn không kịp ấy chứ. Tôi sẽ dùng cả đời bảo vệ em một đời bình an. Xin chào, tôi muốn đăng ký tham gia giải vô địch võ đạo toàn quốc. Thông tin cá nhân, câu lạc bộ hoặc võ quán trực thuộc. Không có cái nào cả. Tôi có thể đăng ký với tư cách cá nhân không? Cậu tên là Trần Thiên, không có câu lạc bộ và võ quán, không thể đăng ký. Mau đi, đừng làm lỡ công việc của tôi. Sao anh lại như vậy chứ? Sao vậy, tự làm rơi đồ còn trách tôi. Nhặt lên. Mỗi ngày tôi gặp không biết bao nhiêu cao thủ, còn uy hiếp tôi. Tin không, tôi cấm cậu thi đấu suốt đời. Đừng chấp nhặt với anh ta. Chẳng phải chỉ là một cái võ quán thôi sao? Mở một cái là được chứ gì. Triệu công tử, làm tốt lắm. Triệu công tử cứ yên tâm, có tôi ở đây, anh ta không thể nào tham gia được đâu. Ngay cả tư cách thi đấu, anh còn không có. Vậy thì báo thù thế nào đây? Em đã mua lại nơi này cho anh rồi. Xem thử có thích không? Tuyệt vời quá. Như vậy bây giờ chỉ cần đến hiệp hội võ thuật, đăng ký võ quán là được. Vậy thì đặt tên gì cho hay nhỉ? Cứ gọi là võ quán Tỉnh Thiên đi. Dương Tử Tình, Trần Thiên. Võ quán Tỉnh Thiên, cái tên hay đấy. Tôi thích. Cảm ơn, nên làm thôi. Chờ đã, người này là đồ đệ của tôi. Cậu ta trêu ghẹo sư muội, đánh bị thương sư phụ, loại nghịch đồ phản sư, cặn bã võ lâm như vậy, không có tư cách khai quán thu đồ. Đều là do các người hãm hại tôi. Đừng có mà đổi trắng thay đen ở đây. Nói chúng tôi đổi trắng thay đen. Vậy việc anh đánh bị thương sư phụ, đại náo tiệc đính hôn của tôi và Tiểu Mỹ là sự thật đúng không? Loại người như anh mà cũng mở võ quán dạy, vậy chẳng phải là làm hại người ta sao? Tôi có thể làm chứng. Trần Thiên không phải là người như các người nói. Cô là loại lẳng lơ, phản bội vị hôn phu, ngay tại văn phòng công ty mà làm chuyện đồi bại. Cô có tư cách gì chứ? Cậu trăm phương ngàn kế cản trở tôi, chính là không muốn cho tôi tham gia thi đấu. Có phải cậu đang sợ tôi? Sợ anh? Anh xứng sao? Tôi chưa bao giờ để anh vào mắt. Sư phụ Hà tìm tôi có chuyện gì? Cậu ta chính là Trần Thiên, nghịch đồ dám cả gan phản thầy của tôi. Ông, dựa vào cái gì mà xé tư liệu của chúng tôi? Tôi là hội trưởng võ hiệp Giang Thành. Tôi có quyền giám sát giới võ lâm Giang Thành. Loại bại hoại như cậu tuyệt đối không thể mở võ quán dạy đồ. Ông thân là hội trưởng võ hiệp Giang Thành, chỉ nghe theo lời một phía của bọn họ, làm sao chấn hưng võ lâm chính nghĩa? Hà Tứ Thủy thân là tông sư, đồ đệ của ông ta là nhà vô địch toàn quốc, còn có thể vu oan cho một nhân vật nhỏ bé như cậu sao? Các người đều là một ruột. Tôi chỉ hỏi các người một câu, có đóng dấu hay không? Ở võ hiệp Giang Thành thì không đóng dấu cho cậu được đâu. Được, ông đừng hối hận đấy. Đến lúc đó đừng có đến cầu xin tôi. Nực cười. Ông ấy đường đường là hội trưởng võ hiệp Giang Thành, lại đi cầu xin cậu. Cậu tưởng cậu là ai? Võ hiệp Giang Thành không hoan nghênh loại bại hoại võ lâm. Mời cậu tự mình rời đi. Phải làm sao đây? Không đăng ký được thì anh không thể tham gia thi đấu. Triệu Kiếm Phong thật vô sỉ, vậy mà lại dùng thủ đoạn hèn hạ như vậy. Hắn vô sỉ. Vậy thì tôi lấy độc trị độc. Anh có cách rồi. Alo, chủ nhân, đổi cách xưng hô đi. Vậy gọi anh là đại ca, sao cũng được. Nhờ cậu làm một việc, đại ca cứ việc phân phó, giúp tôi xử lý xong hội trưởng võ hiệp Giang Thành. Bất kể dùng biện pháp gì, chuyện này dễ thôi. Giao cho tôi. Sao vậy? Tôi sợ cậu bị anh ta tính kế. Yên tâm, bây giờ anh ta không có gan đó đâu. Tôi có thể đóng dấu cho cậu rồi. Ông đang nói gì vậy? Tôi nghe không hiểu. Tôi nói, tôi đồng ý, tôi có thể đóng dấu cho cậu rồi. Ông nhận tiền của Hà Tứ Thủy rồi đúng không? Tôi sẽ không làm khó ông đâu. Ngày mai tôi sẽ đến Ninh Thành tham gia võ hiệp. Không cần ông phải bận tâm đâu.
Trần Thiên, nếu cậu không để tôi đóng dấu cho cậu, Tiểu Bạch Long sẽ đánh tôi đó. Tôi có thể cho ông đóng dấu, nhưng mà ông xin người ta thì phải có thái độ chứ. Trần Thiên, tôi xin cậu đến Võ Hiệp Giang Thành cho tôi đóng dấu đi. Tôi sai rồi, cậu tha thứ cho tôi đi mà. Nhớ kỹ bài học này, không phải tiền nào cũng có thể nhận đâu. Cút. Ba, con làm sao vậy? Ba, con không muốn gả cho Triệu Kiếm Phong nữa. Con hối hận rồi. Là Triệu Kiếm Phong đánh. Tại sao nó lại đánh con? Anh ta ở văn phòng cùng người phụ nữ khác làm chuyện bậy bạ. Sau khi bị con bắt gặp, con muốn làm chuyện đồi bại trước mặt con. Con nói anh ta vài câu, anh ta liền đánh con. Thật là vô lý. Tất cả những gì nó có đều là do ba cho. Ba dạy nó võ đạo, không phải để nó đánh con gái ba. Con yên tâm, cơn giận này ba sẽ giúp con chút giận. Người chiến thắng Trần Thiên. Người thắng Trần Thiên của Võ Quán Tỉnh Thiên. Trần Thiên cố lên. Trận đấu bắt đầu. Trần Thiên, anh thật lợi hại. Thoát một cái đã thắng rồi, kích động như vậy làm gì? Anh thắng, em đương nhiên vui rồi. Chẳng lẽ còn khóc nhè? Đi thôi, dẫn anh đi ăn một bữa thịnh soạn. Đi thôi. Triệu Kiếm Phong, em yêu anh. Triệu Kiếm Phong cố lên. Đồ cặn bã võ lâm, đánh bỏ mạng hắn, thanh lý môn hộ. Nghe thấy không? Cái võ đài này không còn thuộc về anh nữa rồi. Đợi sau khi tôi thắng cậu, tự nhiên sự thật sẽ phơi bày thôi. Em mãi mãi tin anh. Cố lên. Cuối cùng cũng vào chung kết rồi. Lần này nhà vô địch không ai khác ngoài tôi. The film was translated and narrated by M Media. Đối thủ của anh ta là sư huynh đồng môn năm xưa, Trần Thiên. Đến đây, trận đấu bắt đầu. Phải tìm cách áp sát mới được. Trần Thiên, anh sao vậy? Trần Thiên, anh sao vậy? Trọng tài, găng tay của cậu ta có vấn đề. Trần Thiên, rốt cuộc anh bị làm sao vậy? Anh mau phản công đi. Trần Thiên, anh mau phản công đi. Trần Thiên, chẳng lẽ tôi phải thua sao? Không, tôi vất vả lắm mới đứng được trên võ đài này. Tôi tuyệt đối không thể thua. Anh không phải rất giỏi đánh nhau sao?
Đứng lên phản công đi chứ. Tôi là đệ nhất võ đạo, chiến thần bất bại. Cổ võ Hàng Long. Sao có thể như vậy? Anh Trần Thiên. Xin cậu giải thích một chút. Cái này là cái gì? Triệu Kiếm Phong, trong găng tay của anh lại giấu đồ. Là các người hãm hại tôi. Giải đấu lần này là do bạn gái hắn tài trợ. Tôi nghi ngờ tính công bằng của giải đấu lần này. Ai cũng biết hắn từng trêu ghẹo vị hôn thê của tôi, bị sư phụ đuổi khỏi sư môn, sau đó ôm hận trong lòng, đánh trọng thương sư phụ. Cùng chủ tịch tập đoàn Giang Tình lén lút vụng trộm trong văn phòng bị bắt gặp. Loại cặn bã như anh căn bản không có tư cách tham gia thi đấu. Tang chứng vật chứng đầy đủ, cậu còn gì muốn chối cãi nữa? Cái thứ này chính là từ trong găng tay của cậu rơi ra. Là bọn họ hãm hại tôi. Cái đó không phải của tôi. Các vị giám khảo, tôi có điều muốn nói. Tiểu Mỹ, mau giúp tôi vạch trần tên bại hoại võ lâm này, trả lại sự trong sạch cho tôi. Triệu Kiếm Phong, anh ta căn bản không có thực lực vô địch. Lúc trước, chính anh ta đã đưa cho cha tôi 500 vạn, bảo chúng tôi đuổi Trần Thiên ra khỏi sư môn. Trần Thiên mới nên là nhà vô địch. Tôi cũng có thể làm chứng. Trần Thiên chưa từng quấy rầy tôi. Là tôi có lỗi với Trần Thiên. Cô có biết cô đang nói gì không? Tại sao lại giúp Trần Thiên nói chuyện? Anh làm chuyện xấu quá nhiều rồi. Kể có tập đoàn Triệu Thị làm xăng làm bậy. Chuyện anh không nên làm nhất chính là đánh tôi. Tôi tuyên bố Trần Thiên của võ quán Tỉnh Thiên giành giải vô địch võ đạo toàn quốc, đệ nhất võ đạo. Tốt. Giành giải vô địch võ đạo toàn quốc, đệ nhất võ đạo. Lấy anh nhé. Anh nói gì cơ? Chính sự xuất hiện của em đã thay đổi anh. Có thể giành giải vô địch võ đạo toàn quốc cũng là do em âm thầm ủng hộ anh phía sau. Tin anh đi. Hiện tại ước mơ của anh cuối cùng cũng thành hiện thực rồi. Anh muốn nói với em vào khoảnh khắc quan trọng nhất của cuộc đời này. Dương Tử Tình, anh yêu em. Lấy anh nhé. Lấy anh ấy đi. Từ thời trung học, mỗi khi em gặp nguy hiểm, anh đều kịp thời xuất hiện. Anh là người hùng trong lòng em, càng là người em yêu. Em nguyện ý gả cho anh. Được. Cảm ơn các vị khách quý đã đến tham dự hôn lễ của tôi và Tử Tình. Hôn một cái. Tôi và Tử Tình trên con đường này đã trải qua rất nhiều gian nan. Hôm nay, tôi muốn trước sự chứng kiến của mọi người nói một vài lời từ tận đáy lòng. Tôi có một quyền, có thể san bằng núi, có thể khai thiên, vô sở bất phá. Tôi có một quyền, là Lăng Vân Chí, chí không thể cản. Dù thần mang ngăn trở, cũng phải khiến cho hôi phi yên diệt. Anh có một quyền, vì em, anh cam nguyện dốc hết cả đời, bảo vệ em một đời bình an.